Lắng nghe video này mỗi ngày sẽ giúp bạn thu hút tiền bạc về với mình một cách bất ngờ và nhanh chóng. Và hãy luôn có lòng biết ơn. Lòng biết ơn để bạn cảm nhận được sự đủ đầy. Chính cảm giác đủ đầy sẽ thu hút mạnh mẽ điều bạn muốn. Chúng ta cùng bắt đầu. Hãy để những lời nói của tôi nhẹ nhàng và từ từ đi sâu vào tiềm thức của bạn. Tôi gọi tiền về với tôi ngay lúc này. Tôi đang vận dụng sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn ngay tại giây phút này. Tôi đang kết nối với vũ trụ ngay tại thời điểm này. Tiền đang nghe thấy tiếng gọi của tôi. Tiền thần tốc chạy về với tôi. Tiền tuôn chảy về với tôi ngay lập tức. Tôi thu hút tiền siêu nhanh. Tiền về với tôi siêu tốc. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi rung động với tần số của tiền bạc. Tôi rung động với tần số của tài lộc. Tôi rung động với tần số của phú quý đủ đầy. Tôi rung động với tần số của sự sung túc. Tôi rung động với tần số của sự giàu có. Tôi thu hút tiền và tiền cũng thu hút tôi. Tôi dễ dàng thu hút rất nhiều tiền bạc vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ luôn yêu thương và đáp ứng mọi ước muốn. Vũ trụ luôn yêu thương và đáp ứng mọi ước muốn của tôi. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động của tôi đều tạo ra tiền bạc thịnh vượng. Tiền về với tôi nhanh chóng. Tiền gia tăng cực mạnh khi về với tôi. Tiền của tôi tăng lên theo cấp số nhân. Tiền cứ thế đến với tôi nhanh chóng và bất tận. Tiền đến với tôi vô hạn. Tiền đến với tôi vô cùng. Tôi dễ dàng trở nên giàu có. Tiền liên tục về với tôi. Tiền liên tục chảy về phía tôi. Tiền chảy về phía tôi không ngừng. Tiền liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi. Tiền liên tục chảy vào cuộc sống của tôi. Tiền đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tiền chạy về phía tôi
từ mọi hướng. Tiền về với tôi liên tục. Tôi hạnh phúc vì lúc nào tôi cũng có tiền. Tôi vui vẻ gọi tiền. Tiền vui vẻ về với tôi. Tiền vui vẻ chảy vào túi tôi. Tiền vui vẻ chảy vào tài khoản ngân hàng của tôi. Tiền có đi đâu rồi cũng lại về với tôi. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Nhờ có tiền mà tôi có thể làm được mọi điều tôi muốn. Nhờ có tiền mà tôi có được cuộc sống sung túc, giàu sang. Cuộc đời tôi luôn trọn vẹn và đủ đầy. Sống trong giàu sang bất tận là quyền của tôi. Tôi giàu có. Tôi thịnh vượng. Tôi dư giả. Tôi đủ đầy. Tôi giàu sang. Tôi phú quý. May mắn, tài lộc được dồn về phía tôi. Tôi giàu có, thành công. Tôi thành đạt trong mọi việc tôi làm. Sự nghiệp của tôi liên tục phát triển. Tôi làm gì cũng có tiền. Đang ăn, tôi cũng kiếm ra tiền. Đang ngủ, tôi cũng kiếm ra tiền. Lúc nào tôi cũng kiếm được tiền. Ngay tại giây phút này, tiền cứ thế tuôn chảy vào túi tôi. Chỉ cần tôi gọi, tiền sẽ về với tôi. Chỉ cần tôi cần, tiền sẽ đến với tôi. Tiền cứ thế về với tôi thành từng dòng chảy. Tiền nối đuôi nhau về với tôi. Tiền cứ thế về với tôi liên tục, liên tục. Tôi đón tiền về trong sự hạnh phúc tuyệt vời. Tôi hạnh phúc, vui vẻ vì có tiền. Tiền cũng hạnh phúc vì được ở bên tôi. Tiền bạc dễ dàng và liên tục chảy vào cuộc sống của tôi. Số dư trong tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi giây, mỗi phút. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một trực giác nhạy bén. Tôi dễ dàng nắm bắt cơ hội kiếm tiền đến với tôi. Tôi dùng tiền một cách khôn ngoan, sinh lời và đúng đắn. Tôi cảm thấy biết ơn với tất cả nguồn tiền đến với tôi. Tôi biết ơn vũ trụ đã luôn sẵn sàng hỗ trợ tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Biết ơn vũ trụ đã luôn phóng khoáng
gửi rất nhiều tiền đến cho tôi. Tiền đến với tôi từ mọi hướng. Tiền đến với tôi rất nhanh và mạnh mẽ. Tiền chảy đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tôi tiêu tiền, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Tiền ở khắp mọi nơi xung quanh tôi. Tiền bạc dạt dào bao quanh tôi. Tiền bạc chảy mạnh về phía tôi. Tiền bạc chảy mạnh về phía tôi. Tiền sinh sôi nảy nở mạnh mẽ trong mỗi hoạt động kinh doanh của tôi. Tôi đồng nhất năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tôi dễ dàng thu hút những dòng tiền lớn vào cuộc sống của tôi. Bất cứ điều gì tôi làm đều tạo ra sự thịnh vượng vững chắc. Tôi là bậc thầy trao giá trị. Tôi là bậc thầy giúp đỡ người khác. Tôi là bậc thầy đón nhận cơ hội. Tôi là bậc thầy kiếm tiền. Tôi quản lý tiền bạc xuất sắc. Tiền là tự do. Tiền là hạnh phúc. Tiền làm cho cuộc sống của tôi trở nên dễ chịu hơn. Các cơ hội phát tài luôn đến với tôi. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi từ mọi hướng. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi mọi lúc, mọi nơi. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi xứng đáng có rất nhiều tiền. Tôi xứng đáng với một cuộc sống giàu có. Cuộc sống của tôi là biểu hiện của sự thịnh vượng. Tiền bạc liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi từ mọi hướng. Tôi sẵn sàng đón nhận nhiều dòng tiền lớn chảy về phía mình. Tôi sẵn sàng đón nhận sự giàu có và thịnh vượng đến với cuộc sống của mình. Tôi thu hút năng lượng tiền đến với tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi thu hút năng lượng giàu có đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút những dòng tiền lớn mạnh mẽ chảy về phía tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi thu hút năng lượng giàu có đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Năng lượng tiền bạc bao quanh tôi.
sự giàu có xuất hiện mọi nơi xung quanh tôi. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tiền đến với tôi nhiều hơn những gì mà tôi có thể tưởng tượng. Tôi là người may mắn. Tôi xứng đáng đón nhận rất nhiều tiền từ vũ trụ. Tôi xứng đáng với một cuộc sống giàu có và sung túc. Tôi xứng đáng đón nhận những cơ hội phát tài. Tôi xứng đáng đón nhận nhiều dòng tiền lớn đang chảy về phía tôi. Tôi chọn sống một cuộc đời giàu có và hạnh phúc. Tôi xứng đáng với những điều đẹp đẽ của cuộc sống. Tôi hân hoan đón nhận tiền bạc chảy về phía tôi. Tôi biết ơn với mỗi đồng tiền đã đến với tôi. Tôi biết ơn những dòng tiền lớn đang trên đường chảy về phía tôi. Tiền bạc đến với tôi theo những cách kỳ diệu. Tiền bạc đến với tôi dễ dàng và ngay lập tức, đúng lúc tôi cần. Tiền bạc và giàu có bao quanh tôi. Tiền luôn xuất hiện đúng lúc tôi cần. Tiền luôn xuất hiện một cách diệu kỳ và bất ngờ. Tôi ngày càng trở nên giàu có hơn. Tôi ngày càng trở nên thịnh vượng hơn. Tôi liên tục thu hút những cơ hội giúp tôi có được nhiều tiền hơn. Tôi có một cuộc sống đủ đầy, giàu có và sung túc. Tôi là năng lượng của lòng biết ơn. Tôi là năng lượng của tình yêu thương. Tôi là năng lượng hạnh phúc. Tôi là năng lượng tiền bạc. Tôi là năng lượng giàu có. Tôi là năng lượng đủ đầy. Tôi là năng lượng thịnh vượng. Tôi là năng lượng tài lộc. Tôi yêu mỗi đồng tiền mà tôi đang có. Tiền bạc và tài lộc luôn tìm mọi cách chảy về phía tôi. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi gọi tiền về với tôi ngay lúc này. Tôi đang vận dụng sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn ngay tại giây phút này. Tôi đang kết nối với vũ trụ ngay tại thời điểm này.
tiền đã nghe thấy tiếng gọi của tôi. Tiền thần tốc chạy về với tôi. Tiền tuôn chảy về với tôi ngay lập tức. Tôi thu hút tiền siêu nhanh. Tiền về với tôi siêu tốc. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi rung động với tần số của tiền bạc. Tôi rung động với tần số của tài lộc. Tôi rung động với tần số của phú quý đủ đầy. Tôi rung động với tần số của sự sung túc. Tôi rung động với tần số của sự giàu có. Tôi thu hút tiền và tiền cũng thu hút tôi. Tôi dễ dàng thu hút rất nhiều tiền bạc vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ luôn yêu thương và đáp ứng mọi ước muốn. Vũ trụ luôn yêu thương và đáp ứng mọi ước muốn của tôi. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động của tôi đều tạo ra tiền bạc thịnh vượng. Tiền về với tôi nhanh chóng. Tiền gia tăng cực mạnh khi về với tôi. Tiền của tôi tăng lên theo cấp số nhân. Tiền cứ thế đến với tôi nhanh chóng và bất tận. Tiền đến với tôi vô hạn. Tiền đến với tôi vô cùng. Tôi dễ dàng trở nên giàu có. Tiền liên tục về với tôi. Tiền liên tục chảy về phía tôi. Tiền chảy về phía tôi không ngừng. Tiền liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi. Tiền liên tục chảy vào cuộc sống của tôi. Tiền đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tiền chạy về phía tôi từ mọi hướng. Tiền về với tôi liên tục. Tôi hạnh phúc vì lúc nào tôi cũng có tiền. Tôi vui vẻ gọi tiền. Tiền vui vẻ về với tôi. Tiền vui vẻ chảy vào túi tôi. Tiền vui vẻ chảy vào tài khoản ngân hàng của tôi. Tiền có đi đâu rồi cũng lại về với tôi. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Nhờ có tiền mà tôi có thể làm được mọi điều tôi muốn. Nhờ có tiền mà tôi có được cuộc sống sung túc, giàu sang. Cuộc đời tôi luôn trọn vẹn
và đủ đầy. Sống trong giàu sang bất tận là quyền của tôi. Tôi giàu có, tôi thịnh vượng, tôi dư giả, tôi đủ đầy, tôi giàu sang, tôi phú quý. May mắn, tài lộc được dồn về phía tôi. Tôi giàu có, thành công. Tôi thành đạt trong mọi việc tôi làm. Sự nghiệp của tôi liên tục phát triển. Tôi làm gì cũng có tiền. Đang ăn, tôi cũng kiếm ra tiền. Đang ngủ, tôi cũng kiếm ra tiền. Lúc nào tôi cũng kiếm được tiền. Ngay tại giây phút này, tiền cứ thế tuôn chảy vào túi tôi. Chỉ cần tôi gọi, tiền sẽ về với tôi. Chỉ cần tôi cần, tiền sẽ đến với tôi. Tiền cứ thế về với tôi thành từng dòng chảy. Tiền nối đuôi nhau về với tôi. Tiền cứ thế về với tôi liên tục, liên tục. Tôi đón tiền về trong sự hạnh phúc tuyệt vời. Tôi hạnh phúc, vui vẻ vì có tiền. Tiền cũng hạnh phúc vì được ở bên tôi. Tiền bạc dễ dàng và liên tục chảy vào cuộc sống của tôi. Số dư trong tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi giây, mỗi phút. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một trực giác nhạy bén. Tôi dễ dàng nắm bắt cơ hội kiếm tiền đến với tôi. Tôi dùng tiền một cách khôn ngoan, sinh lời và đứng đắn. Tôi cảm thấy biết ơn với tất cả nguồn tiền đến với tôi. Tôi biết ơn vũ trụ đã luôn sẵn sàng hỗ trợ tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Biết ơn vũ trụ đã luôn phóng khoáng, gửi rất nhiều tiền đến cho tôi. Tiền đến với tôi từ mọi hướng. Tiền đến với tôi rất nhanh và mạnh mẽ. Tiền chảy đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tôi tiêu tiền, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Tiền ở khắp mọi nơi xung quanh tôi. Tiền bạc dạt dào bao quanh tôi. Tiền bạc chảy mạnh về phía tôi. Tiền bạc chảy mạnh về phía tôi. Tiền sinh sôi nảy nở mạnh mẽ trong mỗi hoạt động kinh doanh của tôi. Tôi đồng nhất năng lượng dồi dào trong vũ trụ.
tôi dễ dàng thu hút những dòng tiền lớn vào cuộc sống của tôi. Bất cứ điều gì tôi làm đều tạo ra sự thịnh vượng vững chắc. Tôi là bậc thầy trao giá trị. Tôi là bậc thầy giúp đỡ người khác. Tôi là bậc thầy đón nhận cơ hội. Tôi là bậc thầy kiếm tiền. Tôi quản lý tiền bạc xuất sắc. Tiền là tự do, tiền là hạnh phúc. Tiền làm cho cuộc sống của tôi trở nên dễ chịu hơn. Các cơ hội phát tài luôn đến với tôi. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi từ mọi hướng. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi mọi lúc, mọi nơi. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi xứng đáng có rất nhiều tiền. Tôi xứng đáng với một cuộc sống giàu có. Cuộc sống của tôi là biểu hiện của sự thịnh vượng. Tiền bạc liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi từ mọi hướng. Tôi sẵn sàng đón nhận nhiều dòng tiền lớn chảy về phía mình. Tôi sẵn sàng đón nhận sự giàu có và thịnh vượng đến với cuộc sống của mình. Tôi thu hút năng lượng tiền đến với tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi thu hút năng lượng giàu có đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút những dòng tiền lớn mạnh mẽ chảy về phía tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi thu hút năng lượng giàu có đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Năng lượng tiền bạc bao quanh tôi. Sự giàu có xuất hiện mọi nơi xung quanh tôi. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tiền đến với tôi nhiều hơn những gì mà tôi có thể tưởng tượng. Tôi là người may mắn. Tôi xứng đáng đón nhận rất nhiều tiền từ vũ trụ. Tôi xứng đáng với một cuộc sống giàu có và sung túc. Tôi xứng đáng đón nhận những cơ hội phát tài. Tôi xứng đáng đón nhận nhiều dòng tiền lớn đang chảy về phía tôi. Tôi chọn sống một cuộc đời giàu có và hạnh phúc. Tôi xứng đáng
với những điều đẹp đẽ của cuộc sống. Tôi hân hoan đón nhận tiền bạc chảy về phía tôi. Tôi biết ơn với mỗi đồng tiền đã đến với tôi. Tôi biết ơn những dòng tiền lớn đang trên đường chảy về phía tôi. Tiền bạc đến với tôi theo những cách kỳ diệu. Tiền bạc đến với tôi dễ dàng và ngay lập tức, đúng lúc tôi cần. Tiền bạc và giàu có bao quanh tôi. Tiền luôn xuất hiện đúng lúc tôi cần. Tiền luôn xuất hiện một cách diệu kỳ và bất ngờ. Tôi ngày càng trở nên giàu có hơn. Tôi ngày càng trở nên thịnh vượng hơn. Tôi liên tục thu hút những cơ hội giúp tôi có được nhiều tiền hơn. Tôi có một cuộc sống đủ đầy, giàu có và sung túc. Tôi là năng lượng của lòng biết ơn. Tôi là năng lượng của tình yêu thương. Tôi là năng lượng hạnh phúc. Tôi là năng lượng tiền bạc. Tôi là năng lượng giàu có. Tôi là năng lượng đủ đầy. Tôi là năng lượng thịnh vượng. Tôi là năng lượng tài lộc. Tôi yêu mỗi đồng tiền mà tôi đang có. Tiền bạc và tài lộc luôn tìm mọi cách chảy về phía tôi. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi gọi tiền về với tôi ngay lúc này. Tôi đang vận dụng sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn ngay tại giây phút này. Tôi đang kết nối với vũ trụ ngay tại thời điểm này. Tiền đang nghe thấy tiếng gọi của tôi. Tiền thần tốc chạy về với tôi. Tiền tuôn chảy về với tôi ngay lập tức. Tôi thu hút tiền siêu nhanh. Tiền về với tôi siêu tốc. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi rung động với tần số của tiền bạc. Tôi rung động với tần số của tài lộc. Tôi rung động với tần số của phú quý đủ đầy. Tôi rung động với tần số của sự sung túc. Tôi rung động với tần số của sự giàu có. Tôi thu hút tiền và tiền cũng thu hút tôi.
tôi dễ dàng thu hút rất nhiều tiền bạc vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ luôn yêu thương và đáp ứng mọi ước muốn. Vũ trụ luôn yêu thương và đáp ứng mọi ước muốn của tôi. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động của tôi đều tạo ra tiền bạc thịnh vượng. Tiền về với tôi nhanh chóng. Tiền gia tăng cực mạnh khi về với tôi. Tiền của tôi tăng lên theo cấp số nhân. Tiền cứ thế đến với tôi nhanh chóng và bất tận. Tiền đến với tôi vô hạn. Tiền đến với tôi vô cùng. Tôi dễ dàng trở nên giàu có. Tiền liên tục về với tôi. Tiền liên tục chảy về phía tôi. Tiền chảy về phía tôi không ngừng. Tiền liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi. Tiền liên tục chảy vào cuộc sống của tôi. Tiền đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tiền chạy về phía tôi từ mọi hướng. Tiền về với tôi liên tục. Tôi hạnh phúc vì lúc nào tôi cũng có tiền. Tôi vui vẻ gọi tiền. Tiền vui vẻ về với tôi. Tiền vui vẻ chảy vào túi tôi. Tiền vui vẻ chảy vào tài khoản ngân hàng của tôi. Tiền có đi đâu rồi cũng lại về với tôi. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Nhờ có tiền mà tôi có thể làm được mọi điều tôi muốn. Nhờ có tiền mà tôi có được cuộc sống sung túc, giàu sang. Cuộc đời tôi luôn trọn vẹn và đủ đầy. Sống trong giàu sang bất tận là quyền của tôi. Tôi giàu có. Tôi thịnh vượng. Tôi dư giả. Tôi đủ đầy. Tôi giàu sang. Tôi phú quý. May mắn, tài lộc đổ dồn về phía tôi. Tôi giàu có, thành công. Tôi thành đạt trong mọi việc tôi làm. Sự nghiệp của tôi liên tục phát triển. Tôi làm gì cũng có tiền. Đang ăn, tôi cũng kiếm ra tiền. Đang ngủ, tôi cũng kiếm ra tiền. Lúc nào tôi cũng kiếm được tiền. Ngay tại giây phút này, tiền cứ thế
tuôn chảy vào túi tôi. Chỉ cần tôi gọi, tiền sẽ về với tôi. Chỉ cần tôi cần, tiền sẽ đến với tôi. Tiền cứ thế về với tôi thành từng dòng chảy. Tiền nối đuôi nhau về với tôi. Tiền cứ thế về với tôi liên tục, liên tục. Tôi đón tiền về trong sự hạnh phúc tuyệt vời. Tôi hạnh phúc, vui vẻ vì có tiền. Tiền cũng hạnh phúc vì được ở bên tôi. Tiền bạc dễ dàng và liên tục chảy vào cuộc sống của tôi. Số dư trong tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi giây, mỗi phút. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một trực giác nhạy bén. Tôi dễ dàng nắm bắt cơ hội kiếm tiền đến với tôi. Tôi dùng tiền một cách khôn ngoan, sinh lời và đúng đắn. Tôi cảm thấy biết ơn với tất cả nguồn tiền đến với tôi. Tôi biết ơn vũ trụ đã luôn sẵn sàng hỗ trợ tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Biết ơn vũ trụ đã luôn phóng khoáng, gửi rất nhiều tiền đến cho tôi. Tiền đến với tôi từ mọi hướng. Tiền đến với tôi rất nhanh và mạnh mẽ. Tiền chảy đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tôi tiêu tiền, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Tiền ở khắp mọi nơi xung quanh tôi. Tiền bạc dạt dào bao quanh tôi. Tiền bạc chảy mạnh về phía tôi. Tiền bạc chảy mạnh về phía tôi. Tiền sinh sôi nảy nở mạnh mẽ trong mỗi hoạt động kinh doanh của tôi. Tôi đồng nhất năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tôi dễ dàng thu hút những dòng tiền lớn vào cuộc sống của tôi. Bất cứ điều gì tôi làm đều tạo ra sự thịnh vượng vững chắc. Tôi là bậc thầy trao giá trị. Tôi là bậc thầy giúp đỡ người khác. Tôi là bậc thầy đón nhận cơ hội. Tôi là bậc thầy kiếm tiền. Tôi quản lý tiền bạc xuất sắc. Tiền là tự do. Tiền là hạnh phúc. Tiền làm cho cuộc sống của tôi trở nên dễ chịu hơn. Các cơ hội phát tài luôn đến với tôi. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi từ mọi hướng.
dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi mọi lúc, mọi nơi. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi xứng đáng có rất nhiều tiền. Tôi xứng đáng với một cuộc sống giàu có. Cuộc sống của tôi là biểu hiện của sự thịnh vượng. Tiền bạc liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi từ mọi hướng. Tôi sẵn sàng đón nhận nhiều dòng tiền lớn chảy về phía mình. Tôi sẵn sàng đón nhận sự giàu có và thịnh vượng đến với cuộc sống của mình. Tôi thu hút năng lượng tiền đến với tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi thu hút năng lượng giàu có đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút những dòng tiền lớn mạnh mẽ chảy về phía tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi thu hút năng lượng giàu có đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Năng lượng tiền bạc bao quanh tôi. Sự giàu có xuất hiện mọi nơi xung quanh tôi. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tiền đến với tôi nhiều hơn những gì mà tôi có thể tưởng tượng. Tôi là người may mắn. Tôi xứng đáng đón nhận rất nhiều tiền từ vũ trụ. Tôi xứng đáng với một cuộc sống giàu có và sung túc. Tôi xứng đáng đón nhận những cơ hội phát tài. Tôi xứng đáng đón nhận nhiều dòng tiền lớn đang chảy về phía tôi. Tôi chọn sống một cuộc đời giàu có và hạnh phúc. Tôi xứng đáng với những điều đẹp đẽ của cuộc sống. Tôi hân hoan đón nhận tiền bạc chảy về phía tôi. Tôi biết ơn với mỗi đồng tiền đã đến với tôi. Tôi biết ơn những dòng tiền lớn đang trên đường chảy về phía tôi. Tiền bạc đến với tôi theo những cách kỳ diệu. Tiền bạc đến với tôi dễ dàng và ngay lập tức, đúng lúc tôi cần. Tiền bạc và giàu có bao quanh tôi. Tiền luôn xuất hiện đúng lúc tôi cần. Tiền luôn xuất hiện một cách diệu kỳ và bất ngờ.
tôi ngày càng trở nên giàu có hơn. Tôi ngày càng trở nên thịnh vượng hơn. Tôi liên tục thu hút những cơ hội giúp tôi có được nhiều tiền hơn. Tôi có một cuộc sống đủ đầy, giàu có và sung túc. Tôi là năng lượng của lòng biết ơn. Tôi là năng lượng của tình yêu thương. Tôi là năng lượng hạnh phúc. Tôi là năng lượng tiền bạc. Tôi là năng lượng giàu có. Tôi là năng lượng đủ đầy. Tôi là năng lượng thịnh vượng. Tôi là năng lượng tài lộc. Tôi yêu mỗi đồng tiền mà tôi đang có. Tiền bạc và tài lộc luôn tìm mọi cách chảy về phía tôi. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi gọi tiền về với tôi ngay lúc này. Tôi đang vận dụng sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn ngay tại giây phút này. Tôi đang kết nối với vũ trụ ngay tại thời điểm này. Tiền đang nghe thấy tiếng gọi của tôi. Tiền thần tốc chạy về với tôi. Tiền tuôn chảy về với tôi ngay lập tức. Tôi thu hút tiền siêu nhanh. Tiền về với tôi siêu tốc. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi rung động với tần số của tiền bạc. Tôi rung động với tần số của tài lộc. Tôi rung động với tần số của phú quý đủ đầy. Tôi rung động với tần số của sự sung túc. Tôi rung động với tần số của sự giàu có. Tôi thu hút tiền và tiền cũng thu hút tôi. Tôi dễ dàng thu hút rất nhiều tiền bạc vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ luôn yêu thương và đáp ứng mọi ước muốn. Vũ trụ luôn yêu thương và đáp ứng mọi ước muốn của tôi. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động của tôi đều tạo ra tiền bạc thịnh vượng. Tiền về với tôi nhanh chóng. Tiền gia tăng cực mạnh khi về với tôi. Tiền của tôi tăng lên theo cấp số nhân. Tiền cứ thế đến với tôi nhanh chóng và bất tận. Tiền đến với tôi vô hạn.
tiền đến với tôi vô cùng. Tôi dễ dàng trở nên giàu có. Tiền liên tục về với tôi. Tiền liên tục chảy về phía tôi. Tiền chảy về phía tôi không ngừng. Tiền liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi. Tiền liên tục chảy vào cuộc sống của tôi. Tiền đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tiền chạy về phía tôi từ mọi hướng. Tiền về với tôi liên tục. Tôi hạnh phúc vì lúc nào tôi cũng có tiền. Tôi vui vẻ gọi tiền. Tiền vui vẻ về với tôi. Tiền vui vẻ chảy vào túi tôi. Tiền vui vẻ chảy vào tài khoản ngân hàng của tôi. Tiền có đi đâu rồi cũng lại về với tôi. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Nhờ có tiền mà tôi có thể làm được mọi điều tôi muốn. Nhờ có tiền mà tôi có được cuộc sống sung túc, giàu sang. Cuộc đời tôi luôn trọn vẹn và đủ đầy. Sống trong giàu sang bất tận là quyền của tôi. Tôi giàu có. Tôi thịnh vượng. Tôi dư giả. Tôi đủ đầy. Tôi giàu sang. Tôi phú quý. May mắn, tài lộc được dồn về phía tôi. Tôi giàu có, thành công. Tôi thành đạt trong mọi việc tôi làm. Sự nghiệp của tôi liên tục phát triển. Tôi làm gì cũng có tiền. Đang ăn, tôi cũng kiếm ra tiền. Đang ngủ, tôi cũng kiếm ra tiền. Lúc nào tôi cũng kiếm được tiền. Ngay tại giây phút này, tiền cứ thế tuôn chảy vào túi tôi. Chỉ cần tôi gọi, tiền sẽ về với tôi. Chỉ cần tôi cần, tiền sẽ đến với tôi. Tiền cứ thế về với tôi thành từng dòng chảy. Tiền nối đuôi nhau về với tôi. Tiền cứ thế về với tôi liên tục, liên tục. Tôi đón tiền về trong sự hạnh phúc tuyệt vời. Tôi hạnh phúc, vui vẻ vì có tiền. Tiền cũng hạnh phúc vì được ở bên tôi. Tiền bạc dễ dàng và liên tục chảy vào cuộc sống của tôi. Số dư trong tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi giây, mỗi phút.
tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một trực giác nhạy bén. Tôi dễ dàng nắm bắt cơ hội kiếm tiền đến với tôi. Tôi dùng tiền một cách khôn ngoan, sinh lời và đúng đắn. Tôi cảm thấy biết ơn với tất cả nguồn tiền đến với tôi. Tôi biết ơn vũ trụ đã luôn sẵn sàng hỗ trợ tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Biết ơn vũ trụ đã luôn phóng khoáng, gửi rất nhiều tiền đến cho tôi. Tiền đến với tôi từ mọi hướng. Tiền đến với tôi rất nhanh và mạnh mẽ. Tiền chảy đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tôi tiêu tiền, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Tiền ở khắp mọi nơi xung quanh tôi. Tiền bạc dạt dào bao quanh tôi. Tiền bạc chảy mạnh về phía tôi. Tiền bạc chảy mạnh về phía tôi. Tiền sinh sôi nảy nở mạnh mẽ trong mỗi hoạt động kinh doanh của tôi. Tôi đồng nhất năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tôi dễ dàng thu hút những dòng tiền lớn vào cuộc sống của tôi. Bất cứ điều gì tôi làm đều tạo ra sự thịnh vượng vững chắc. Tôi là bậc thầy trao giá trị. Tôi là bậc thầy giúp đỡ người khác. Tôi là bậc thầy đón nhận cơ hội. Tôi là bậc thầy kiếm tiền. Tôi quản lý tiền bạc xuất sắc. Tiền là tự do, tiền là hạnh phúc. Tiền làm cho cuộc sống của tôi trở nên dễ chịu hơn. Các cơ hội phát tài luôn đến với tôi. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi từ mọi hướng. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi mọi lúc, mọi nơi. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi xứng đáng có rất nhiều tiền. Tôi xứng đáng với một cuộc sống giàu có. Cuộc sống của tôi là biểu hiện của sự thịnh vượng. Tiền bạc liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi từ mọi hướng. Tôi sẵn sàng đón nhận nhiều dòng tiền lớn chảy về phía mình. Tôi sẵn sàng đón nhận sự giàu có và thịnh vượng đến với cuộc sống của mình.
Tôi thu hút năng lượng tiền đến với tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi thu hút năng lượng giàu có đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút những dòng tiền lớn, mạnh mẽ chảy về phía tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi thu hút năng lượng giàu có đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Năng lượng tiền bạc bao quanh tôi. Sự giàu có xuất hiện mọi nơi xung quanh tôi. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tiền đến với tôi nhiều hơn những gì mà tôi có thể tưởng tượng. Tôi là người may mắn. Tôi xứng đáng đón nhận rất nhiều tiền từ vũ trụ. Tôi xứng đáng với một cuộc sống giàu có và sung túc. Tôi xứng đáng đón nhận những cơ hội phát tài. Tôi xứng đáng đón nhận nhiều dòng tiền lớn đang chảy về phía tôi. Tôi chọn sống một cuộc đời giàu có và hạnh phúc. Tôi xứng đáng với những điều đẹp đẽ của cuộc sống. Tôi hân hoan đón nhận tiền bạc chảy về phía tôi. Tôi biết ơn với mỗi đồng tiền đã đến với tôi. Tôi biết ơn những dòng tiền lớn đang trên đường chảy về phía tôi. Tiền bạc đến với tôi theo những cách kỳ diệu. Tiền bạc đến với tôi dễ dàng và ngay lập tức, đúng lúc tôi cần. Tiền bạc và giàu có bao quanh tôi. Tiền luôn xuất hiện đúng lúc tôi cần. Tiền luôn xuất hiện một cách diệu kỳ và bất ngờ. Tôi ngày càng trở nên giàu có hơn. Tôi ngày càng trở nên thịnh vượng hơn. Tôi liên tục thu hút những cơ hội giúp tôi có được nhiều tiền hơn. Tôi có một cuộc sống đủ đầy, giàu có và sung túc. Tôi là năng lượng của lòng biết ơn. Tôi là năng lượng của tình yêu thương. Tôi là năng lượng hạnh phúc. Tôi là năng lượng tiền bạc. Tôi là năng lượng giàu có. Tôi là năng lượng đủ đầy. Tôi là năng lượng thịnh vượng. Tôi là năng lượng tài lộc.
Tôi yêu mỗi đồng tiền mà tôi đang có. Tiền bạc và tài lộc luôn tìm mọi cách chảy về phía tôi. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi gọi tiền về với tôi ngay lúc này. Tôi đang vận dụng sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn ngay tại giây phút này. Tôi đang kết nối với vũ trụ ngay tại thời điểm này. Tiền đang nghe thấy tiếng gọi của tôi. Tiền thần tốc chạy về với tôi. Tiền tuôn chảy về với tôi ngay lập tức. Tôi thu hút tiền siêu nhanh. Tiền về với tôi siêu tốc. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi rung động với tần số của tiền bạc. Tôi rung động với tần số của tài lộc. Tôi rung động với tần số của phú quý đủ đầy. Tôi rung động với tần số của sự sung túc. Tôi rung động với tần số của sự giàu có. Tôi thu hút tiền và tiền cũng thu hút tôi. Tôi dễ dàng thu hút rất nhiều tiền bạc vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ luôn yêu thương và đáp ứng mọi ước muốn. Vũ trụ luôn yêu thương và đáp ứng mọi ước muốn của tôi. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động của tôi đều tạo ra tiền bạc thịnh vượng. Tiền về với tôi nhanh chóng. Tiền gia tăng cực mạnh khi về với tôi. Tiền của tôi tăng lên theo cấp số nhân. Tiền cứ thế đến với tôi nhanh chóng và bất tận. Tiền đến với tôi vô hạn. Tiền đến với tôi vô cùng. Tôi dễ dàng trở nên giàu có. Tiền liên tục về với tôi. Tiền liên tục chảy về phía tôi. Tiền chảy về phía tôi không ngừng. Tiền liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi. Tiền liên tục chảy vào cuộc sống của tôi. Tiền đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tiền chạy về phía tôi từ mọi hướng. Tiền về với tôi liên tục. Tôi hạnh phúc vì lúc nào tôi cũng có tiền. Tôi vui vẻ gọi tiền. Tiền vui vẻ về với tôi.
tiền vui vẻ chảy vào túi tôi. Tiền vui vẻ chảy vào tài khoản ngân hàng của tôi. Tiền có đi đâu rồi cũng lại về với tôi. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Nhờ có tiền mà tôi có thể làm được mọi điều tôi muốn. Nhờ có tiền mà tôi có được cuộc sống sung túc, giàu sang. Cuộc đời tôi luôn trọn vẹn và đủ đầy. Sống trong giàu sang bất tận là quyền của tôi. Tôi giàu có, tôi thịnh vượng, tôi dư giả, tôi đủ đầy, tôi giàu sang, tôi phú quý. May mắn, tài lộc đổ dồn về phía tôi. Tôi giàu có, thành công. Tôi thành đạt trong mọi việc tôi làm. Sự nghiệp của tôi liên tục phát triển. Tôi làm gì cũng có tiền. Đang ăn, tôi cũng kiếm ra tiền. Đang ngủ, tôi cũng kiếm ra tiền. Lúc nào tôi cũng kiếm được tiền. Ngay tại giây phút này, tiền cứ thế tuôn chảy vào túi tôi. Chỉ cần tôi gọi, tiền sẽ về với tôi. Chỉ cần tôi cần, tiền sẽ đến với tôi. Tiền cứ thế về với tôi thành từng dòng chảy. Tiền nối đuôi nhau về với tôi. Tiền cứ thế về với tôi liên tục, liên tục. Tôi đón tiền về trong sự hạnh phúc tuyệt vời. Tôi hạnh phúc, vui vẻ vì có tiền. Tiền cũng hạnh phúc vì được ở bên tôi. Tiền bạc dễ dàng và liên tục chảy vào cuộc sống của tôi. Số dư trong tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi giây, mỗi phút. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một trực giác nhạy bén. Tôi dễ dàng nắm bắt cơ hội kiếm tiền đến với tôi. Tôi dùng tiền một cách khôn ngoan, sinh lời và đúng đắn. Tôi cảm thấy biết ơn với tất cả nguồn tiền đến với tôi. Tôi biết ơn vũ trụ đã luôn sẵn sàng hỗ trợ tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Biết ơn vũ trụ đã luôn phóng khoáng, gửi rất nhiều tiền đến cho tôi. Tiền đến với tôi từ mọi hướng. Tiền đến với tôi rất nhanh và mạnh mẽ. Tiền chảy đến với tôi mọi lúc, mọi nơi.
Tôi tiêu tiền, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Tiền ở khắp mọi nơi xung quanh tôi. Tiền bạc dạt dào bao quanh tôi. Tiền bạc chảy mạnh về phía tôi. Tiền bạc chảy mạnh về phía tôi. Tiền sinh sôi nảy nở mạnh mẽ trong mỗi hoạt động kinh doanh của tôi. Tôi đồng nhất năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tôi dễ dàng thu hút những dòng tiền lớn vào cuộc sống của tôi. Bất cứ điều gì tôi làm đều tạo ra sự thịnh vượng vững chắc. Tôi là bậc thầy trao giá trị. Tôi là bậc thầy giúp đỡ người khác. Tôi là bậc thầy đón nhận cơ hội. Tôi là bậc thầy kiếm tiền. Tôi quản lý tiền bạc xuất sắc. Tiền là tự do, tiền là hạnh phúc. Tiền làm cho cuộc sống của tôi trở nên dễ chịu hơn. Các cơ hội phát tài luôn đến với tôi. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi từ mọi hướng. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi mọi lúc, mọi nơi. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi xứng đáng có rất nhiều tiền. Tôi xứng đáng với một cuộc sống giàu có. Cuộc sống của tôi là biểu hiện của sự thịnh vượng. Tiền bạc liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi từ mọi hướng. Tôi sẵn sàng đón nhận nhiều dòng tiền lớn chảy về phía mình. Tôi sẵn sàng đón nhận sự giàu có và thịnh vượng đến với cuộc sống của mình. Tôi thu hút năng lượng tiền đến với tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi thu hút năng lượng giàu có đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút những dòng tiền lớn mạnh mẽ chảy về phía tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi thu hút năng lượng giàu có đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Năng lượng tiền bạc bao quanh tôi. Sự giàu có xuất hiện mọi nơi xung quanh tôi. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tiền đến với tôi nhiều hơn những gì mà tôi có thể tưởng tượng.
Tôi là người may mắn. Tôi xứng đáng đón nhận rất nhiều tiền từ vũ trụ. Tôi xứng đáng với một cuộc sống giàu có và sung túc. Tôi xứng đáng đón nhận những cơ hội phát tài. Tôi xứng đáng đón nhận nhiều dòng tiền lớn đang chảy về phía tôi. Tôi chọn sống một cuộc đời giàu có và hạnh phúc. Tôi xứng đáng với những điều đẹp đẽ của cuộc sống. Tôi hân hoan đón nhận tiền bạc chảy về phía tôi. Tôi biết ơn với mỗi đồng tiền đã đến với tôi. Tôi biết ơn những dòng tiền lớn đang trên đường chảy về phía tôi. Tiền bạc đến với tôi theo những cách kỳ diệu. Tiền bạc đến với tôi dễ dàng và ngay lập tức, đúng lúc tôi cần. Tiền bạc và giàu có bao quanh tôi. Tiền luôn xuất hiện đúng lúc tôi cần. Tiền luôn xuất hiện một cách diệu kỳ và bất ngờ. Tôi ngày càng trở nên giàu có hơn. Tôi ngày càng trở nên thịnh vượng hơn. Tôi liên tục thu hút những cơ hội giúp tôi có được nhiều tiền hơn. Tôi có một cuộc sống đủ đầy, giàu có và sung túc. Tôi là năng lượng của lòng biết ơn. Tôi là năng lượng của tình yêu thương. Tôi là năng lượng hạnh phúc. Tôi là năng lượng tiền bạc. Tôi là năng lượng giàu có. Tôi là năng lượng đủ đầy. Tôi là năng lượng thịnh vượng. Tôi là năng lượng tài lộc. Tôi yêu mỗi đồng tiền mà tôi đang có. Tiền bạc và tài lộc luôn tìm mọi cách chảy về phía tôi. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi gọi tiền về với tôi ngay lúc này. Tôi đang vận dụng sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn ngay tại giây phút này. Tôi đang kết nối với vũ trụ ngay tại thời điểm này. Tiền đang nghe thấy tiếng gọi của tôi. Tiền thần tốc chạy về với tôi. Tiền tuôn chảy về với tôi ngay lập tức. Tôi thu hút tiền siêu nhanh. Tiền về với tôi siêu tốc.
Tôi là nam châm, thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi rung động với tần số của tiền bạc. Tôi rung động với tần số của tài lộc. Tôi rung động với tần số của phú quý đủ đầy. Tôi rung động với tần số của sự sung túc. Tôi rung động với tần số của sự giàu có. Tôi thu hút tiền và tiền cũng thu hút tôi. Tôi dễ dàng thu hút rất nhiều tiền bạc vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ luôn yêu thương và đáp ứng mọi ước muốn. Vũ trụ luôn yêu thương và đáp ứng mọi ước muốn của tôi. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động của tôi đều tạo ra tiền bạc thịnh vượng. Tiền về với tôi nhanh chóng. Tiền gia tăng cực mạnh khi về với tôi. Tiền của tôi tăng lên theo cấp số nhân. Tiền cứ thế đến với tôi nhanh chóng và bất tận. Tiền đến với tôi vô hạn. Tiền đến với tôi vô cùng. Tôi dễ dàng trở nên giàu có. Tiền liên tục về với tôi. Tiền liên tục chảy về phía tôi. Tiền chảy về phía tôi không ngừng. Tiền liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi. Tiền liên tục chảy vào cuộc sống của tôi. Tiền đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tiền chạy về phía tôi từ mọi hướng. Tiền về với tôi liên tục. Tôi hạnh phúc vì lúc nào tôi cũng có tiền. Tôi vui vẻ gọi tiền. Tiền vui vẻ về với tôi. Tiền vui vẻ chảy vào túi tôi. Tiền vui vẻ chảy vào tài khoản ngân hàng của tôi. Tiền có đi đâu rồi cũng lại về với tôi. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Nhờ có tiền mà tôi có thể làm được mọi điều tôi muốn. Nhờ có tiền mà tôi có được cuộc sống sung túc, giàu sang. Cuộc đời tôi luôn trọn vẹn và đủ đầy. Sống trong giàu sang bất tận là quyền của tôi. Tôi giàu có. Tôi thịnh vượng. Tôi dư giả. Tôi đủ đầy. Tôi giàu sang. Tôi phú quý.
may mắn, tài lộc được dồn về phía tôi. Tôi giàu có, thành công. Tôi thành đạt trong mọi việc tôi làm. Sự nghiệp của tôi liên tục phát triển. Tôi làm gì cũng có tiền. Đang ăn, tôi cũng kiếm ra tiền. Đang ngủ, tôi cũng kiếm ra tiền. Lúc nào tôi cũng kiếm được tiền. Ngay tại giây phút này, tiền cứ thế tuôn chảy vào túi tôi. Chỉ cần tôi gọi, tiền sẽ về với tôi. Chỉ cần tôi cần, tiền sẽ đến với tôi. Tiền cứ thế về với tôi thành từng dòng chảy. Tiền nối đuôi nhau về với tôi. Tiền cứ thế về với tôi liên tục, liên tục. Tôi đón tiền về trong sự hạnh phúc tuyệt vời. Tôi hạnh phúc, vui vẻ vì có tiền. Tiền cũng hạnh phúc vì được ở bên tôi. Tiền bạc dễ dàng và liên tục chảy vào cuộc sống của tôi. Số dư trong tài khoản ngân hàng của tôi tăng lên mỗi giây, mỗi phút. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một trực giác nhạy bén. Tôi dễ dàng nắm bắt cơ hội kiếm tiền đến với tôi. Tôi dùng tiền một cách khôn ngoan, sinh lời và đúng đắn. Tôi cảm thấy biết ơn với tất cả nguồn tiền đến với tôi. Tôi biết ơn vũ trụ đã luôn sẵn sàng hỗ trợ tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Biết ơn vũ trụ đã luôn phóng khoáng, gửi rất nhiều tiền đến cho tôi. Tiền đến với tôi từ mọi hướng. Tiền đến với tôi rất nhanh và mạnh mẽ. Tiền chảy đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tôi tiêu tiền, tiền càng về với tôi nhiều hơn. Tiền ở khắp mọi nơi xung quanh tôi. Tiền bạc dạt dào bao quanh tôi. Tiền bạc chảy mạnh về phía tôi. Tiền bạc chảy mạnh về phía tôi. Tiền sinh sôi nảy nở mạnh mẽ trong mỗi hoạt động kinh doanh của tôi. Tôi đồng nhất năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tôi dễ dàng thu hút những dòng tiền lớn vào cuộc sống của tôi. Bất cứ điều gì tôi làm đều tạo ra sự thịnh vượng vững chắc. Tôi là bậc thầy trao giá trị. Tôi là bậc thầy
giúp đỡ người khác. Tôi là bậc thầy đón nhận cơ hội. Tôi là bậc thầy kiếm tiền. Tôi quản lý tiền bạc xuất sắc. Tiền là tự do, tiền là hạnh phúc. Tiền làm cho cuộc sống của tôi trở nên dễ chịu hơn. Các cơ hội phát tài luôn đến với tôi. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi từ mọi hướng. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi mọi lúc, mọi nơi. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi xứng đáng có rất nhiều tiền. Tôi xứng đáng với một cuộc sống giàu có. Cuộc sống của tôi là biểu hiện của sự thịnh vượng. Tiền bạc liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi từ mọi hướng. Tôi sẵn sàng đón nhận nhiều dòng tiền lớn chảy về phía mình. Tôi sẵn sàng đón nhận sự giàu có và thịnh vượng đến với cuộc sống của mình. Tôi thu hút năng lượng tiền đến với tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi thu hút năng lượng giàu có đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút những dòng tiền lớn mạnh mẽ chảy về phía tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi thu hút năng lượng giàu có đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Năng lượng tiền bạc bao quanh tôi. Sự giàu có xuất hiện mọi nơi xung quanh tôi. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tiền đến với tôi nhiều hơn những gì mà tôi có thể tưởng tượng. Tôi là người may mắn. Tôi xứng đáng đón nhận rất nhiều tiền từ vũ trụ. Tôi xứng đáng với một cuộc sống giàu có và sung túc. Tôi xứng đáng đón nhận những cơ hội phát tài. Tôi xứng đáng đón nhận nhiều dòng tiền lớn đang chảy về phía tôi. Tôi chọn sống một cuộc đời giàu có và hạnh phúc. Tôi xứng đáng với những điều đẹp đẽ của cuộc sống. Tôi hân hoan đón nhận tiền bạc chảy về phía tôi. Tôi biết ơn với mỗi đồng tiền đã đến với tôi. Tôi biết ơn
những dòng tiền lớn đang trên đường chảy về phía tôi. Tiền bạc đến với tôi theo những cách kỳ diệu. Tiền bạc đến với tôi dễ dàng và ngay lập tức, đúng lúc tôi cần. Tiền bạc và giàu có bao quanh tôi. Tiền luôn xuất hiện đúng lúc tôi cần. Tiền luôn xuất hiện một cách diệu kỳ và bất ngờ. Tôi ngày càng trở nên giàu có hơn. Tôi ngày càng trở nên thịnh vượng hơn. Tôi liên tục thu hút những cơ hội giúp tôi có được nhiều tiền hơn. Tôi có một cuộc sống đủ đầy, giàu có và sung túc. Tôi là năng lượng của lòng biết ơn. Tôi là năng lượng của tình yêu thương. Tôi là năng lượng hạnh phúc. Tôi là năng lượng tiền bạc. Tôi là năng lượng giàu có. Tôi là năng lượng đủ đầy. Tôi là năng lượng thịnh vượng. Tôi là năng lượng tài lộc. Tôi yêu mỗi đồng tiền mà tôi đang có. Tiền bạc và tài lộc luôn tìm mọi cách chảy về phía tôi. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tiền bạc chảy mạnh về phía tôi. Tiền sinh sôi nảy nở mạnh mẽ trong mỗi hoạt động kinh doanh của tôi. Tôi đồng nhất năng lượng dồi dào trong vũ trụ. Tôi dễ dàng thu hút những dòng tiền lớn vào cuộc sống của tôi. Bất cứ điều gì tôi làm đều tạo ra sự thịnh vượng vững chắc. Tôi là bậc thầy trao giá trị. Tôi là bậc thầy giúp đỡ người khác. Tôi là bậc thầy đón nhận cơ hội. Tôi là bậc thầy kiếm tiền. Tôi quản lý tiền bạc xuất sắc. Tiền là tự do. Tiền là hạnh phúc. Tiền làm cho cuộc sống của tôi trở nên dễ chịu hơn. Cơ hội phát tài luôn đến với tôi. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi từ mọi hướng. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi mọi lúc, mọi nơi. Các dòng tiền mạnh mẽ chảy về với tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tôi xứng đáng có rất nhiều tiền.
Tôi xứng đáng với một cuộc sống giàu có. Cuộc sống của tôi là biểu hiện của sự thịnh vượng. Tiền bạc liên tục và mạnh mẽ chảy vào cuộc sống của tôi từ mọi hướng. Tôi sẵn sàng đón nhận nhiều dòng tiền lớn chảy về phía mình. Tôi sẵn sàng đón nhận sự giàu có và thịnh vượng đến với cuộc sống của mình. Tôi thu hút năng lượng tiền đến với tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi thu hút năng lượng giàu có đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút những dòng tiền lớn mạnh mẽ chảy về phía tôi mỗi giây, mỗi phút. Tôi thu hút năng lượng giàu có đến với tôi mọi lúc, mọi nơi. Năng lượng tiền bạc bao quanh tôi. Sự giàu có xuất hiện mọi nơi xung quanh tôi. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh. Tiền đến với tôi nhiều hơn những gì mà tôi có thể tưởng tượng. Tôi là người may mắn. Tôi xứng đáng đón nhận rất nhiều tiền từ vũ trụ. Tôi xứng đáng với một cuộc sống giàu có và sung túc. Tôi xứng đáng đón nhận những cơ hội phát tài. Tôi xứng đáng đón nhận nhiều dòng tiền lớn đang chảy về phía tôi. Tôi chọn sống một cuộc đời giàu có và hạnh phúc. Tôi xứng đáng với những điều đẹp đẽ của cuộc sống. Tôi hân hoan đón nhận tiền bạc chảy về phía tôi. Tôi biết ơn với mỗi đồng tiền đã đến với tôi. Tôi biết ơn những dòng tiền lớn đang trên đường chảy về phía tôi. Tiền bạc đến với tôi theo những cách kỳ diệu. Tiền bạc đến với tôi dễ dàng và ngay lập tức, đúng lúc tôi cần. Tiền bạc và giàu có bao quanh tôi. Tiền luôn xuất hiện đúng lúc tôi cần. Tiền luôn xuất hiện một cách diệu kỳ và bất ngờ. Tôi ngày càng trở nên giàu có hơn. Tôi ngày càng trở nên thịnh vượng hơn. Tôi liên tục thu hút những cơ hội giúp tôi có được nhiều tiền hơn. Tôi có một cuộc sống đủ đầy, giàu có và sung túc. Tôi
Tôi là năng lượng của lòng biết ơn. Tôi là năng lượng của tình yêu thương. Tôi là năng lượng hạnh phúc. Tôi là năng lượng tiền bạc. Tôi là năng lượng giàu có. Tôi là năng lượng đủ đầy. Tôi là năng lượng thịnh vượng. Tôi là năng lượng tài lộc. Tôi yêu mỗi đồng tiền mà tôi đang có. Tiền bạc và tài lộc luôn tìm mọi cách chảy về phía tôi. Tôi là nam châm thu hút tiền bạc cực mạnh.